Khi nhắc đến vũ khí của Warhammer thì Bolter, Plasma Gun hay những thanh Chainsword ngầu lòi sẽ là những thứ mà chúng ta nghĩ ngay đến đầu tiên. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng tất cả những món hàng đó hoàn toàn không có cửa khi đặt cạnh kho vũ khí của mấy lão già Necron thì sao? Thì đó là điều chắc chắn rồi. Nếu nói độ ngầu thì có thể đế chế sẽ nhỉnh hơn. Còn nói về sức phá hoại thì vũ khí của đế chế hiện tại gần như không có tuổi với những món vũ khí siêu bá đạo của mấy lão già này. Nhưng để nói hết về những vũ khí bá đạo mang sức mạnh hủy diệt của mấy lão Necron trong một video thì sẽ rất dài dòng và tôi thì làm biếng lo. Vì vậy, video hôm nay chúng ta chỉ nói về Gauss Weapons thôi nhé. Tuy chỉ là một loại trong số rất nhiều loại đồ chơi cực hâm của mấy khứa Necron, nhưng đây lại là món vũ khí phổ biến và cũng được Necron tích hợp trong rất nhiều loại phương tiện chiến tranh của họ. Vì vậy, đừng quá lo lắng về độ thú vị của video này. Giờ thì không dài dòng nữa, đi nào! Nhưng trước khi soi sâu vào những món hàng nóng thuộc dòng họ nhà Gauss, chúng ta nên tìm hiểu xem Gauss thực chất là gì nhé. Về cơ bản thì vũ khí Gauss có thể được mô tả như những động cơ cảm ứng tuyến tính. Khi được khai hỏa, chúng tạo ra các trường từ lưỡng cực tập trung, khiến cho bất cứ thứ gì vũ khí nhắm đến, chẳng hạn như cơ thể người, sẽ bị kéo ở cấp độ dưới nguyên tử về phía vũ khí. Vũ khí Gauss dường như phát ra các xung điện mạnh, tạo thành các trường từ mạnh mẽ, làm tách rời các nguyên tử cấu thành của mục tiêu, ngay cả khi mục tiêu bị hút về phía vũ khí. Và như chúng ta thấy thì các tia của Gauss trông giống như một tia laser, nhưng theo truyền thuyết, nó sẽ phá hủy theo một hình nón, bất kể có gì bên trong hay bên ngoài. Độ sát thương của súng Gauss đã giảm dần theo thời gian, cả trong trò chơi trên bàn cờ lẫn trong nghệ thuật và truyền thuyết. Trước đây, nó từng được miêu tả là mạnh mẽ hơn nhiều, thường dễ dàng tiêu diệt Space Marine mặc giáp trong phiên bản đầu tiên. Từ thời kỳ đó, chỉ có một hình ảnh minh họa duy nhất về những gì xảy ra khi bạn bị trúng đòn từ cuốn sách Necron Codex phiên bản 3. Nó không giống như tia laser, mà là một hình nón tử thần. Một ví dụ bằng văn bản về điều này nằm trong cuốn Cave of Ice, cuốn sách về Kai, nơi nó chỉ đơn giản là khoét những hình nón vào một tảng băng phía sau mục tiêu. Cũng có một đoạn miêu tả ban đầu về một chiến binh Necron bắn xuyên qua một rào chắn sắt dài 2 mét hoặc hơn. Dĩ nhiên, không có giới hạn trên nào về kích thước mà Necron có thể chế tạo ra cho những thứ này. Chúng đã xuất hiện trong BFG dưới dạng Roy Gauss cấp tàu vũ trụ. Trong cách trình bày hiện đại, chúng giống một chùm tia hơn là một hình nón. Vì vậy rất khó hiểu làm thế nào hoặc tại sao hiệu ứng lại lan rộng. Quay lại với bản thân các chiến binh của Necron, giờ đây họ đã trở thành những kẻ cặn bã, không cảm xúc, một tầng lớp bị áp bức, bị cải tạo, chứ không còn là những thành viên đầy đủ trong xã hội Necrontyr như ban đầu nữa. Và nếu như trước đây, một chiến binh đơn lẻ từng là mối đe dọa nghiêm trọng đối với một lính Space Marine và là mối đe dọa áp đảo đối với một lính Gasman, thì giờ đây họ lại ở vị trí thấp hơn trong hệ thống phân cấp. Vì vậy vũ khí của họ cũng bị giảm tầm quan trọng. Và giờ chúng ta cũng sẽ quay trở lại với đế chế một chút. Thì vũ khí Gauss với sức hủy diệt bá đạo như vậy, chắc chắn đế chế cũng không thể bỏ qua và không nghiên cứu về nó. Việc thiết kế vũ khí Gauss với tất cả các thông số được giữ ở trạng thái động để đạt hiệu quả tối đa dường như là điều bất khả thi về mặt toán học. Vấn đề lớn nhất mà các kỹ sư hẽm của Adeptus Mechanicus gặp phải trong việc sao chép thiết kế vũ khí Gauss là tìm ra phương pháp tạo ra và giải phóng năng lượng một cách an toàn. Năng lượng này nằm trong phạm vi nhiều megawatt, bởi vì năng lượng cần thiết cho vũ khí Gauss là cực kỳ cao. Ngay cả những sai sót nhỏ nhất trong thiết kế cũng sẽ gây ra tổn thất năng lượng khổng lồ. Nếu sử dụng cơ cấu cò súng cơ học để tạo xung kích bắn, ngay khi các cơ chế bắn tiếp xúc với nhau, những bất thường siêu nhỏ trong vật liệu sẽ tiêu tán một lượng năng lượng lớn đến mức làm bốc hơi hoàn toàn con hàng và khứa đang cầm nó. Nhưng nếu sau đó cò súng bằng một cách nào đó vẫn đóng được, thì các bề mặt bị bốc hơi và kim loại nóng chảy bên dưới sẽ hàn dính chúng vào nhau và cò súng sẽ bị hỏng. Không ai biết làm thế nào mà mấy ông già Necron có thể vượt qua được bài toán công nghệ khó nhằn này. Giả sử những khó khăn trong việc bắn phá có thể được khắc phục, hiệu quả cuối cùng sẽ là một chùm năng lượng định hướng có khả năng phân rã mục tiêu thành các nguyên tử cấu thành cực kỳ nhanh chóng. Điều mà lực lượng đế chế đã chứng kiến và được nếm thử rất nhiều lần trên chiến trường. Việc nghiên cứu sâu rộng của đế chế về vũ khí Gauss và tác động của chúng lên cả vật chất hữu cơ và vô cơ cho đến nay vẫn bị cản trở bởi sự thiếu hụt một thiết bị hoạt động để kiểm tra. Các cuộc điều tra về hài cốt của binh lính Necron và trang bị chiến đấu của chúng cho thấy một mức độ tương tác hấp dẫn giữa trường Gauss và cấu trúc nguyên tử của mục tiêu. Có vẻ như trường năng lượng chưa được biết đến do vũ khí này tạo ra có khả năng phá vỡ các liên kết của vật liệu mục tiêu ở cấp độ dưới nguyên tử và cung cấp năng lượng cho chúng bằng một điện tích từ trường ngược chiều với điện tích do chính vũ khí tạo ra. Điều này giải thích cho hiệu ứng flaying được ghi nhận trong nhiều báo cáo sau trận chiến từ các chỉ huy đế chế trên chiến trường. Khi mỗi lớp da hoặc cơ bị lộ ra, chúng sẽ bị phá vỡ bởi chùm tia của vũ khí và bị cuốn về phía điểm phát ra năng lượng. Điều này rõ ràng dẫn đến sự phá hủy nghiêm trọng các thành phần sinh học liên quan và sự tan biến của chúng thành dạng hơi.
Tôi không chắc là các bạn có quan tâm hay có hiểu sơ về cấu tạo và cách hoạt động của vũ khí Gauss hay không, nhưng giờ chúng ta sẽ đến với phần hấp dẫn nhất, đó là các loại vũ khí Gauss mà mấy ông già Necron đã và đang sử dụng. Đầu tiên sẽ là món vũ khí Gauss phổ biến và tiêu chuẩn nhất của Necron, Gauss Flare. Gauss Flare là một loại vũ khí Gauss được sử dụng bởi các chiến binh Necron. Đây là vũ khí cơ bản của quân đội Necron, nhưng nhờ bản chất Gauss của nó có tiềm năng phá hủy ngay cả những phương tiện bọc thép hạng nặng nhất và phân rã kẻ thù ở cấp độ phân tử. Chúng bao gồm một báng súng bằng kim loại, một ống trong suốt chứa nguồn năng lượng tà ác và bí ẩn mà vũ khí bắn ra, thêm một lưỡi lê hình rìu ở phía dưới nòng súng. Vũ khí này bắn ra những chùm tia màu xanh lục, giống như tia sét vào kẻ thù, phá hủy mục tiêu từng phân tử một. Những tia năng lượng này có khả năng phá hủy gần như mọi thứ, thậm chí cả áo giáp gốm và vỏ tàu vũ trụ một cách dễ dàng. Người ta cho rằng bị bắn bởi Gauss Flare cực kỳ đau đớn và nạn nhân chết vì sốc cũng như vì tổn thương do tia năng lượng gây ra. Súng Gauss Flare là loại vũ khí phổ biến nhất được binh lính Necron sử dụng. Phần lớn là do mỗi chiến binh Necron đều được trang bị một khẩu súng mạnh mẽ này. Tuy nhiên, cả Doomsday Ark và Ghost Ark đều gắn các dàn 5 súng Gauss Flare liên kết với nhau ở hai bên để đẩy lùi những kẻ tấn công từ hai bên sườn. Tombstalker cũng thường được trang bị 2 súng Gauss Flare ở hai chân trước để có thể giao chiến với kẻ thù ở tầm xa tốt hơn. Súng Gauss Blaster. Súng Gauss Blaster là một loại vũ khí Gauss đáng sợ của Necron, có khả năng phân rã mục tiêu từng phân tử một với tốc độ nhanh hơn, biến nó thành các nguyên tử cấu thành chỉ trong vài giây. Súng Gauss Blaster lớn hơn so với súng Gauss Flare phổ biến hơn và có 2 nòng dẫn đến các ống trong suốt chứa năng lượng Viridian ma quái và bí ẩn mà vũ khí này bắn ra, cùng với một lưỡi lê hình rìu nằm bên dưới đầu nòng. Khác với các loại vũ khí năng lượng định hướng thông thường, súng Gauss Blaster không tạo ra tia cắt, tia điện từ thuần túy hay các hạt hạ nguyên tử. Thay vào đó, nó phát ra một chùm tia màu ngọc lục bảo, giống như tia sét, có khả năng phá hủy phân tử, làm biến dạng thịt, áo giáp và xương đến gần như hoàn toàn. Người ta cho rằng bị bắn bằng súng Gauss Blaster cực kỳ đau đớn và nạn nhân chết vì cả cú sốc toàn thân do cuộc tấn công gây ra lẫn thiệt hại do các tia năng lượng gây ra. Súng Gauss Blaster bắn ra những chùm tia mạnh hơn súng Gauss Flare. Gauss Blaster thường được Necron Immortal sử dụng làm vũ khí chính. Tuy nhiên, Toonblade cũng được biết đến là sử dụng súng Gauss Blaster nòng đôi làm vũ khí chính, thay vì súng Tesla Carbine nòng đôi thường dùng. Necron Pariahs cũng sử dụng một dạng Gauss Blaster tích hợp vào warsight của chúng. Gauss Cannon. Súng Gauss Cannon lớn hơn so với các loại súng Gauss Flare và Gauss Blaster phổ biến hơn và có 4 nòng thay vì một nòng như Gauss Flare và 2 nòng như Gauss Blaster. Súng Gauss Cannon bắn ra những chùm tia mạnh hơn Gauss Flare và có sức mạnh tương tự như Gauss Blaster. Tuy nhiên, súng Gauss Cannon có khả năng bắn khi đang di chuyển tốt hơn và các phát bắn từ súng Gauss Cannon cũng có khả năng xuyên giáp cao hơn, có thể dễ dàng xuyên thủng cả bộ giáp Power Armor của Astartes. Chúng cực kỳ hiệu quả chống lại bộ binh và các phương tiện hạng nhẹ. Pháo Gauss thường được mấy khứa Necron Destroyer sử dụng làm vũ khí tiêu chuẩn. Tuy nhiên, cả Catacomb Command Barrage và Annihilation Barrage đều có thể gắn pháo Gauss dưới gầm thay vì pháo Tesla thông thường. Gauss Destructor. Gauss Destructor còn được gọi là pháo Gauss hạng nặng, bao gồm một khẩu pháo Gauss nòng dài duy nhất, hy sinh tốc độ bắn nhanh của Gauss Flares, Gauss Blasters và pháo Gauss để đổi lấy sức mạnh sát thương lớn hơn. Chủ yếu được sử dụng làm vũ khí chống xe cộ, Gauss Destructor có kích thước và sức mạnh tương tự như pháo Las Cannon của đế chế. Chúng cực kỳ hiệu quả chống lại cả xe cộ và xe tăng chiến đấu chủ lực hạng nặng. Súng Gauss Destructor thường được trang bị cho các tàu khu trục hạng nặng Necron Locust làm vũ khí tiêu chuẩn. Tuy nhiên, các Track Stalker có thể được trang bị pháo Gauss hạng nặng nòng đôi thay vì tia nhiệt thông thường, cho phép Stalker hoạt động hiệu quả hơn trong vai trò chống lại các phương tiện cơ giới. Gauss Flux Arc. Gauss Flux Arc là một loại vũ khí Gauss bao gồm các cụm 3 Gauss Flare được kết nối với nhau. Gauss Flux Arc chỉ được tìm thấy khi được gắn trên các Necron Monolith, nơi chúng có dạng 4 tháp pháo tự động được đặt xung quanh thân xe, liên tục quét khu vực xung quanh để tìm kiếm kẻ thù. Các tia Gauss Flux thường được các Monolith sử dụng để quét sạch khu vực xung quanh khỏi kẻ thù, cho dù đó là để dọn sạch một bãi đổ bộ sau khi nó dịch chuyển thẳng vào chiến tuyến của địch, hay để tiêu diệt bất kỳ kẻ tấn công tiềm năng nào. Gauss Exterminator. Gauss Exterminator là một loại vũ khí Gauss cỡ lớn được gắn làm vũ khí chính trên các trụ canh gác của Necron, có sức mạnh tương đương với pháo Gauss hạng nặng. Súng Gauss Exterminator có tốc độ bắn cao hơn và có khả năng tấn công mục tiêu ở tầm xa. Gauss Exterminator cũng có khả năng sử dụng hệ thống nhắm mục tiêu tinh vi của mình để theo dõi và bắn chính xác vào máy bay. Gauss Annihilator. Gauss Annihilator là một trong những loại vũ khí Gauss lớn nhất được biết đến. Chỉ có Gauss Obliterator là có kích thước tương đương. Gauss Annihilator chỉ được tìm thấy gắn trên các trụ Gauss Necron có sức tàn phá khủng khiếp. Gauss Annihilator là những vũ khí cực kỳ mạnh mẽ, có tốc độ bắn tương đối nhanh, có thể xuyên thủng cả giáp Titan một cách dễ dàng.
chứ chưa nói đến việc làm bốc hơi các xe tăng nhỏ hơn. Gauss Annihilator cũng có thể được bắn ra dưới dạng cung năng lượng tương tự như các cung năng lượng Gauss được gắn trên Monolith. Tuy nhiên, phiên bản gắn trên pylon mạnh hơn và thậm chí có thể tiêu diệt Space Marines dễ dàng tương đương trong phạm vi rộng hơn, vì các tia Gauss phóng ra xung quanh nó. Gauss Obliterator. Gauss Obliterator là một trong những vũ khí Gauss lớn nhất được biết đến. Chỉ có Gauss Annihilator là có kích thước tương đương. Gauss Obliterator chỉ được gắn trên biến thể cột đá ngày tận thế Doomsday Monolith. Trong đó bản thân vũ khí bao gồm một tinh thể hội tụ lớn dẫn đến các ống dẫn trong suốt chứa năng lượng Viridian bí ẩn và chưa được biết đến mà vũ khí bắn ra. Những cột đá ngày tận thế có thể tập trung năng lượng hủy diệt khủng khiếp của chúng thành những chùm tia tàn phá có thể bắn ra từ khẩu súng Gauss Obliterator. Bản thân những chùm tia này có khả năng tiêu diệt hoàn toàn bộ binh và xe cộ. Tuy nhiên, một cột đá ngày tận thế luôn đi kèm với một số công trình nhỏ hơn mà nó có thể hút cạn sức mạnh kỳ dị của chúng để phục vụ cho mục đích hủy diệt của chính mình. Nguồn năng lượng bổ sung này được hút từ các ma trận năng lượng của các monolith khác và được phóng ra từ Gauss Obliterator dưới dạng các vụ nổ bổ sung. Điều này làm tăng tốc độ bắn của vũ khí và gần như đảm bảo sự diệt vong hoàn toàn của kẻ thù. Vũ khí Gauss suy cho cùng không chỉ là một công nghệ định hướng năng lượng đặc biệt của riêng Necron. Những luồng sét xanh lục xé toạc mục tiêu đến từng phân tử ấy thực chất chính là lời cảnh báo đanh thép của một chủng tộc cổ đại gửi tới toàn thể thiên hà. Điều khiến đế chế nhân loại hoang mang và kinh sợ nhất không phải là việc những khẩu súng cơ bản của lính Lark Necron có thể dễ dàng thổi bay những pháo đài bay kiên cố nhất, mà sự kinh hoàng nằm ở chỗ nó thách thức mọi định luật vật lý mà con người từng biết. Theo tính toán của các kỹ sư hẽm thuộc Adeptus Mechanicus, với mức năng lượng khổng lồ mà vũ khí Gauss giải phóng, đáng lẽ chúng phải tự quá nhiệt, phát nổ và thiêu rụi chính kẻ đang cầm nó. Thế nhưng, mấy khứa Necron vẫn đứng đó, lạnh lùng khai hỏa mà không hề hấn gì. Hóa ra, đỉnh cao tri thức của nhân loại trong thiên niên kỷ thứ 41 đối với Necron chỉ là những bước đi chập chững của một đứa trẻ. Thứ công nghệ chưa từng được biết đến này được xây dựng trên một nền tảng khoa học siêu việt, những nguyên lý mà loài người chưa bao giờ vươn tới được, hoặc đã vĩnh viễn bị thất truyền trong dòng chảy của thời gian. Khi đối đầu với vũ khí Gauss, thứ bị phân rã không chỉ là da thịt, là giáp thép, mà chính là lòng tự tôn của cả một đế chế. Nhân loại có thể kiêu ngạo, nhưng trước những bóng ma kim loại đã và đang thức giấc sau hàng triệu năm ngủ say, đế chế nhận ra mình nhỏ bé đến nhường nào. Liệu con người có thể tìm ra cách khắc chế thứ sức mạnh ao trình này, hay đây sẽ là dấu chấm hết cho kỷ nguyên thống trị của hoàng đế? Câu trả lời vẫn còn bỏ ngỏ ở những cuộc chiến phía trước, và đó cũng là tất cả cho video hôm nay. Nếu bạn thích video thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.